Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Gần sắp tới Trung thu rồi, vì vậy từ hôm nay Diễm sẽ chia sẻ những cái công thức bánh mình có thể áp dụng để mình làm cho dịp Trung thu sắp tới. Thì video này là 2 công thức nhân đậu đỏ và nhân mè đen. 2 loại nhân này mình có thể áp dụng để mình làm bánh nướng nè, bánh dẻo hoặc là bánh ngàn lớp đều ngon. Những nguyên liệu để làm 2 loại nhân này thì rất là đơn giản và dễ tìm. Bây giờ mình cùng làm nhân đậu đỏ trước nha. Ở đây Diễm có 150g đậu đỏ đã vo cho sạch và mình cho thêm 500ml nước cộng thêm 1/10 muỗng cà phê muối nở vào để mình nấu cho đậu nó mau mềm. Còn nếu mà mình có thời gian mình ngâm đậu khoảng từ 4 tới 8 tiếng thì mình không cần phải cho muối nở. Mình có thể nấu trên bếp như vậy thì thời gian khoảng từ 90 cho tới 120 phút, hoặc là mình nấu bằng nồi Instant Pot thì trong vòng 20 phút. Mình sẽ dùng cái chức năng nấu đậu nè, high pressure và nấu bình thường ha. Đậu đỏ này thì nấu rất là dễ, quan trọng là cái đậu nó phải mềm, giống như là nó nấu nó hơi nhừ ra tí xíu càng tốt. Thì đây là đậu mà Diễm đã nấu xong nè, mình nhìn kỹ mình thấy cái hạt đậu nó nở mềm, mình ăn mình thấy cái vỏ nó cũng mềm, nó không có bị dai là được. Và khi mình nấu xong vẫn còn một lượng nước như vậy ha, nếu mà nó cạn thì mình cứ cho thêm nước thôi. Diễm cho thêm 100g đường cát, 2g muối, và để cho nó béo nó thơm hơn Diễm cho thêm 50g sữa đặc có đường. Và mình có thể cho vào máy xay sinh tố để mình xay, hoặc là dùng máy xay cầm tay, miễn sao mình xay cái đậu cho thật là nhuyễn. Nếu mà mình thích cái nhân nó thiệt là nhuyễn mịn thì xay xong mình nên rây lại ha. Thì Diễm thấy như vậy cũng là đủ rồi đó. Lúc mà mình xào thì nó sẽ nhuyễn hơn nữa. Bắt lên bếp Diễm cho vào 40g dầu ăn, mình cũng có thể sử dụng dầu dừa nha. Và mình để ở cái lửa trung bình mình cứ khuấy thiệt là đều tay. Khi mà cái nhân bắt đầu nó sôi thì nó có thể nó văng ra ngoài, vì vậy mình cứ khuấy đều ha. Và khoảng 10 phút lúc này cái nhân nó bắt đầu nó sệt lại như vậy. Đó, mình đảo mình thấy nó kẹo hơn, nó không còn lượng nước nhiều nữa. Thì Diễm mới lấy thêm 40g bơ. Cái này là bơ lạc ha. Mình cho vào, như vậy thì giúp cho cái nhân nó thơm, nó ngon hơn nữa. Và mình cũng nấu ở cái lửa trung bình, mình xào tiếp tục. Và Diễm thấy mình cứ đảo theo một chiều thôi, đều tay cho tới khi mà mình thấy cái nhân bắt đầu nó không còn dính chảo nữa và nó tạo thành một khối. Thì tùy mình làm cái bánh loại nào nếu mà bánh trung thu nướng thì mình cần cái nhân nó khô ráo. Trong khi mình làm bánh ngàn lớp thì Diễm thấy mình nên xào cái nhân nó còn dẻo, nó sẽ ngon hơn. Nhân đạt là khi mình lấy tay mình sờ vào, mình không thấy nó dính tay nữa. Đó là như vậy. Thì mình nhắc khỏi bếp liền nha. Mình xào lâu quá thì nó sẽ bị tách dầu, cái này mình nên lưu ý. Thì Diễm làm xong Diễm cân được chính xác là 500g nhân luôn. Mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại, tránh cho cái nhân nó bị khô, để nguội là mình có thể dùng được. Khi nhân đã nguội rồi thì mình cứ vo tròn thôi, mình cầm thì mình bóp tí xíu cho nhân nó kết dính và nó dẻo trở lại, rồi mình xe cho nó tròn. Như Diễm có nói lúc xào nhân nếu mà mình xào lâu quá thì nhân nó sẽ bị tách dầu, thì lúc đó mình cứ cho thêm nước vào và mình xào lại thì mình sẽ sửa được cái nhân nó không có bị tách dầu nữa. Rồi bây giờ mình qua mình làm nhân mè đen nha. Ở đây Diễm có đậu xanh đã nấu chín. Diễm nấu 100g đậu xanh dưới 400ml nước, 1/3 muỗng cà phê muối. Cách nấu thì Diễm để cái link ở phần miêu tả video, hoặc là mình muốn nấu theo kiểu của mình, kiểu nào cũng được. Quan trọng là đậu xanh khi nấu chín nó sẽ nở thiệt là mềm và nó không có bị khô. Nếu mà mình nấu xong bị khô quá thì mình cho tí xíu nước vào thôi. Đậu xanh mình nấu nở mềm như vậy là được. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp Diễm cho vào 40g mè đen, 10g mè trắng và mình bật cái lửa trung bình. Mình sẽ rang cho mè nó thơm nha. Có mè trắng để cho mình biết khi nào là cái mè của mình rang nó đạt, mình dễ nhìn hơn là mè đen. Mình cứ đảo thiệt là đều tay, rang rất là nhanh ha. Khi mà mình thấy cái hạt mè nó căng tròn lên, hạt mè trắng và nó chuyển sang cái màu vàng nhạt thì mình nhắc khỏi bếp được. Diễm sẽ dùng cái cối xay sinh tố để Diễm xay. Thì tùy cái cối máy nhà mình, nếu mà cái cối nhà mình yếu mình chỉ nên xay mè đen với nước trước, đừng có cho đậu xanh vào ha. Diễm thì Diễm cho vào luôn. Diễm cho thêm 100g đường nè, 45g sữa đặc có đường.
và 300ml nước. Nếu mà máy nó đặc quá nó không chạy được thì mình cứ cho thêm, thì nước nhiều thì mình sẽ xào nhưng nó lâu hơn tí xíu. Mình xay làm sao cho nó thiệt là nhuyễn là được. Lúc mà mình vừa xay xong á, thì cái nhân của mình cái màu nó chưa có đen đâu. Khi mà nhân xào đạt rồi nó mới chuyển sang cái màu đen đậm. Đó, Diễm xay ra như vậy. Nhìn như vậy chứ lúc mà mình xào xong nó sẽ rất là nhuyễn và mịn. Mình cũng có thể rây lại ha, tùy mình thích. Diễm thì Diễm không có rây. Diễm thấy như vậy á, thì cũng đã rất là nhuyễn rồi. Bắt chảo nhân lên bếp á, Diễm bật cái lửa trung bình. Và Diễm lấy 25g dầu ăn ha, mình cho vào lúc này luôn. Rồi mình cứ đảo thiệt là đều tay. Thì cái cách xào nhân á, nhân nào Diễm thấy cũng giống nhau hết. Nhưng mà có nhiều cách chỉ là xào lửa nhỏ thì nó rất là lâu. Mình cứ để cái lửa trung bình đi. Và mình khuấy thiệt là đều tay thì cái nhân nó vẫn ngon ha. Đó, khi nó sôi như vậy thì mình cứ khuấy đều thôi. Nhưng mè đen này thì mình xào mình nên cẩn thận tí xíu. Tại vì nó rất là dễ bị tách dầu. Khi mà mình thấy nhân bắt đầu nó đặc lại nè, thì mình nên cân ha. Thì dưới cái công thức này cái lượng nhân chuẩn nhất á, là nó đạt là 500g luôn á. Đó, thì mình cũng có thể kiểm tra bằng cách mình rờ thử. Nhưng mà Diễm thấy mình rờ nhưng mà nó vẫn hơi dính tay chứ nó không khô ráo như là nhân đậu đỏ đâu. Bởi vậy mình nên có cái cân ha. Mình cân thì nó sẽ chính xác hơn. Diễm cân vừa đúng 500g là Diễm nhắc khỏi bếp liền. Mình cũng cho ra một cái chén ha, hoặc mình để luôn trong chảo cũng được. Rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy lên trên, tránh cho nhân bị khô. Và mình để ở đây cho nhân nó thiệt là nguội. Như mình thấy lúc này đó, nhân đã chuyển sang màu đen rất là đẹp. Nếu mà mình thích cái mùi mè đen nó đậm hơn nữa thì mình cứ tăng cái lượng mè đen lên, không sao hết. Nhưng mà Diễm thấy như vậy rất là vừa. Tại thật ra mè đen nhiều quá thì cũng không có ngon. Nhưng này á, Diễm thấy nó mềm nè, nó dẻo và nó thơm. Khi mà vo đó thì mình cứ bóp ha, cho nó kết dính là nó dẻo lại. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh thật là ngon cho mùa Trung thu sắp tới. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.